Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Hôm nay cô sẽ kể Nị nghe một câu chuyện ly kỳ về một thiên tài được mệnh danh là kẻ bán linh hồn cho quỷ dữ. Antonio là một chàng trai luôn mơ ước trở thành một danh cầm vĩ đại và đã dùng khả năng chơi đàn để cưới được nàng Teresa về làm vợ. Nhưng đáng tiếc, tài năng của ông cũng có hạn và mơ ước không thành sự thật, nên sau khi có đứa con đầu tiên, bao nhiêu hoài bão đã được ông dồn vào cậu con trai đầu. Tuy nhiên, người con đó cũng không đáp ứng được kỳ vọng của ông. Trong lúc chán nản, bà Teresa đã an ủi chồng rằng đêm qua bà đã nằm mơ và thấy đứa con thứ hai của họ sẽ là một thiên tài âm nhạc, và đứa con đó chính là Niccolo Paganini. Niccolo được cha dạy chơi đàn mandolin từ năm 5 tuổi và bắt đầu học violin từ năm 7 tuổi. Sau một thời gian học với cha và người thầy đầu tiên, Niccolo cảm thấy không hứng thú lắm, dù tài năng của cậu được rất nhiều nghệ sĩ thời đó để mắt đến. Quá trình dạy con nghiệt ngã của cha cậu đã để lại nhiều vết thương trong đời Niccolo. Cả đời cậu bị dày vò bởi tình trạng sức khỏe yếu và những ám ảnh u tối. Ngoài ra, cậu cũng rất chật vật vì khả năng giao tiếp kém. Khi viết, thường viết sai chính tả và cả những lỗ hổng kiến thức không tương xứng với một nghệ sĩ danh tiếng. Người cha quyết định đưa Niccolo lên Parma để tầm sư học đạo với danh cầm rất nổi tiếng thời đó là Alessandro Rolla. Sau nhiều khó khăn về tài chính thì cuối cùng hai cha con vẫn đến được nhà của Rolla, nhưng nhạc sĩ này lại đóng cửa không có tiếp khách. Nhưng vào khoảnh khắc đó, chàng trai trẻ Niccolo nhìn thấy trên bàn có cây violin và bắt đầu cầm lên chơi. Rolla nhận ra ngay những giai điệu quen thuộc và vì tò mò, ông gượng dậy đi ra ngoài để tận mắt nhìn thấy người đang tấu lên khúc nhạc đó. Ông đã không khỏi kinh ngạc khi thấy đó chỉ là một chàng trai rất trẻ. "Tôi đâu còn có gì để dạy cho cậu bé này," Rolla đã nói với Antonio như vậy. Sau đó, Rolla đã giới thiệu Niccolo với rất nhiều nhạc sĩ nổi tiếng thời bấy giờ, và nhờ có họ, Niccolo Paganini đã trưởng thành và đạt được đỉnh cao hoàn mỹ với tư cách một nghệ sĩ cũng như với tư cách một nhà soạn nhạc. Ông trở thành một ngôi sao thượng hạng, đi lưu diễn khắp các thành phố, nhiều quốc gia. Không ít khán giả cảm thấy rất là bất mãn vì giá vé cao ngất ngưỡng trong các chương trình biểu diễn của Paganini. Đáp lại, ông nâng giá vé lên cao thêm nữa. Và tất cả những ai mua vé tới xem ông biểu diễn đều không phải thất vọng. Phong cách và tiếng đàn của Paganini thật sự tuyệt vời. Đôi tay của ông có giá cao hơn bất cứ giá vé nào. Đôi tay đó là vô giá. Tất nhiên, cùng với vinh quang, vây quanh Paganini luôn là những mỹ nhân. Người nổi tiếng nhất trong số này là nữ ca sĩ xinh đẹp Antonia Bianchi. Dù Paganini vốn vẫn bị coi là một dị nhân xấu xí về ngoại hình và có thể trạng ốm yếu luôn bệnh tật. Sau cùng thì Bianchi sinh hạ cho Paganini một cậu con trai, đặt tên là Akin. Hầu như tất cả mọi người đều nghi ngờ rằng đấy không phải là con ruột của Paganini, ngoài chính ông. Sau Akin ra đời, ông đã dồn rất nhiều tâm huyết và thời gian để chăm sóc cậu bé. Tới lúc Akin 3 tuổi, cha mẹ cậu chính thức đường ai nấy đi. Paganini giành được quyền nuôi con và cho cậu bé mang họ của ông. Để gây dựng cho Akin một tương lai vững chãi, ông đã làm việc quên ngày quên tháng.
Tài năng và tính cách khác người của Paganini cũng khiến nhiều người đố kỵ. Trong một lần biểu diễn, những kẻ ác ý đã cố tình cắt đứt hết dây đàn của ông, chỉ để lại một sợi duy nhất. Trước sự sửng sốt của mọi người, Paganini dõng dạc tuyên bố: "Kính thưa quý vị, và bây giờ là Paganini, kẻ chơi vĩ cầm chỉ với một dây đàn." Và ông đã biểu diễn thành công toàn bộ bản nhạc chỉ bằng một sợi dây duy nhất. Với khả năng chơi đàn như vậy, không biết từ đâu đã đồn đại câu chuyện về việc Paganini từng phạm tội giết người, và trong khi đi lưu đày, ông đã bán linh hồn cho quỷ để đổi lại tài năng chơi đàn thần kỳ này. Thì cũng vì những lời đồn ác ý như vậy, sau khi ông mất, mộ của ông đã bị buộc phải di dời rất nhiều lần do chính quyền và cả giáo hội đều tin rằng ông là đứa con của quỷ, nên không muốn vùng đất của mình bị ô uế. Con trai ông, Akin, đã phải mất rất nhiều năm mới tìm được chỗ chôn cất cha mình đàng hoàng. Thì về kỹ năng chơi đàn thượng thừa của Paganini, sau này khi mà phân tích về mặt giải phẫu học, người ta đã phát hiện ra ông bị mắc một chứng bệnh về xương, khiến cho ngón tay dài và dẻo hơn bình thường. Điều đó cho phép ông trình diễn những kỹ thuật khó ít người làm được, chứ không hề có chuyện ma quỷ gì ở đây nha. Còn về những chuyến lưu diễn với giá vé cao ngất ngưỡng từng khiến nhiều người đồn đại rằng ông tham tiền, thì theo nhiều tài liệu ghi chép, Paganini trên thực tế thường phát miễn phí vé cho các sinh viên âm nhạc. Ông cũng dành phần lớn số tiền thu được của buổi biểu diễn để giúp đỡ họ hàng và những người khó khăn trong xã hội. Còn về phần mình, ông vẫn hay mua quần áo ở cửa hàng đồ cũ để tiết kiệm. Cuối cùng, theo di chúc của ông, một người bị mang tiếng là tham lam và keo kiệt, thì những cây vĩ cầm quý hiếm ông từng sử dụng đã được tặng cho một số sinh viên âm nhạc tài năng và cả những đồng nghiệp thù địch với ông khi ông còn sống nữa. Ông cũng tặng cây vĩ cầm yêu thích nhất của mình cho thành phố Genoa, quê hương ông. Cây vĩ cầm đó về sau được gọi là quá phụ của Paganini. Cũng trong di chúc đó, Paganini đã cấm con trai tiêu tiền cho việc tổ chức lễ tang hoành tráng. Ông chỉ muốn tiêu tiền cho người khác, chứ không muốn phí tổn dành cho bản thân mình. Thế rồi là kết thúc câu chuyện về cuộc đời một người nghệ sĩ, nhạc sĩ tài hoa nhưng cũng vô cùng lận đận. Qua chuyện này mới thấy ai là người, ai là ác quỷ, ai tham lam, ai độ lượng. Còn về cậu con trai Akin, dù nhiều người vẫn đồn là cậu không phải là con ông, nhưng cậu đã thương ông như một người con thật sự, và bằng chứng là cậu đã chấp nhận đấu tranh với giáo hội và chính quyền để cho cha mình được chôn cất tử tế. Đó cũng chính là niềm an ủi lớn nhất trong cuộc đời Paganini. Và điều đó cũng nói lên một sự thật rằng Akin là con trai của Paganini, bất kể việc cậu có dòng máu của Paganini trong người hay không. Nị thấy đó, điều làm nên tình cảm cha con đâu phải ở dòng máu, mà là ở tình thương mình dành cho nhau mà. Giờ để kết thúc cô mời Nị nghe một nhạc phẩm rất nổi tiếng của Paganini tên là La Campanella, nghĩa là chuông gió trong tiếng Ý đó Nị. Bản này về sau được nhạc sĩ Franz Liszt viết lại cho piano và được rất nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trình diễn. Giờ mình cùng nghe nha. Bye Nị, mong Nị thành người đàng hoàng.